Vậy tại sao chuẩn hóa theo batch lại hoạt động? Đây là một lý do. Bạn đã thấy cách chuẩn hóa các đặc trưng đầu vào, các giá trị x về trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1, cách đó có thể tăng tốc độ học. Vì vậy, thay vì có một số đặc trưng nằm trong khoảng từ 0 đến 1 và một số từ 1 đến 1000, bằng cách chuẩn hóa tất cả các đặc trưng đầu vào x để có phạm vi giá trị tương tự, điều đó có thể tăng tốc độ học. Vì vậy, một trực giác đằng sau lý do tại sao chuẩn hóa theo batch hoạt động là nó đang thực hiện một điều tương tự, nhưng cho các giá trị trong các đơn vị ẩn của bạn, và không chỉ cho lớp đầu vào của bạn. Bây giờ, đây chỉ là một phần của những gì chuẩn hóa theo batch đang làm. Có một vài trực giác khác sẽ giúp bạn hiểu sâu hơn về những gì chuẩn hóa theo batch đang làm. Hãy xem xét những điều đó trong video này. Lý do thứ hai tại sao chuẩn hóa theo batch hoạt động là nó làm cho các trọng số ở các lớp sau hoặc sâu hơn trong mạng Neutron, chẳng hạn như trọng số của lớp 10, mạnh mẽ hơn đối với những thay đổi của trọng số ở các lớp trước của mạng Neutron, chẳng hạn như ở lớp 1. Để giải thích ý của tôi, hãy xem ví dụ tạo động lực này. Giả sử bạn đang huấn luyện một mạng, có thể là một mạng nông như hồi quy logistics, hoặc có thể là một mạng Neutron, có thể là một mạng nông như hồi quy logistics, hoặc có thể là một mạng sâu hơn trên nhiệm vụ phát hiện mèo nổi tiếng của chúng ta. Nhưng giả sử rằng bạn đã huấn luyện tập dữ liệu của mình trên tất cả các hình ảnh mèo đen. Nếu bây giờ bạn cố gắng áp dụng mạng này cho dữ liệu có mèo màu, trong đó các ví dụ dương không chỉ là mèo đen như ở bên trái, mà là mèo màu như ở bên phải, thì bộ phân loại của bạn có thể không hoạt động tốt. Vì vậy, trong hình ảnh, nếu tập huấn luyện của bạn trông như thế này, nơi bạn có các ví dụ dương ở đây và các ví dụ âm ở đây, nhưng bạn đã thử tổng quát hóa nó cho một tập dữ liệu mà có thể các ví dụ dương ở đây và các ví dụ âm ở đây, thì bạn có thể không mong đợi một mô hình được huấn luyện trên dữ liệu ở bên trái hoạt động tốt trên dữ liệu ở bên phải. Mặc dù, bạn biết đấy, có thể có cùng một hàm thực sự hoạt động tốt, nhưng bạn sẽ không mong đợi thuật toán học của mình khám phá ra ranh giới quyết định màu xanh lá cây đó chỉ bằng cách nhìn vào dữ liệu ở bên trái. Vì vậy, ý tưởng về việc phân phối dữ liệu của bạn thay đổi này có tên gọi hoa mỹ là dịch chuyển hiệp biến covariate shift. Và ý tưởng là nếu bạn học một ánh xạ x tới y, nếu phân phối của x thay đổi, thì bạn có thể cần phải huấn luyện lại thuật toán học của mình. Và điều này đúng ngay cả khi hàm ánh xạ thực tế từ x đến y vẫn không thay đổi. Như trong ví dụ này, vì hàm thực tế là, đây có phải là một bức ảnh mèo hay không? Và nhu cầu huấn luyện lại hàm của bạn thậm chí còn trở nên cấp thiết hơn, hoặc thậm chí còn tồi tệ hơn nếu hàm ánh xạ thực tế cũng thay đổi. Vậy vấn đề dịch chuyển hiệp biến này áp dụng cho mạng Neutron như thế nào? Hãy xem xét một mạng sâu như thế này, và hãy xem xét quá trình học từ góc độ của lớp ẩn này, lớp ẩn thứ ba. Vì vậy, mạng này đã học được các tham số W3 và B3. Và từ góc độ của lớp ẩn thứ ba, nó nhận được một tập hợp các giá trị từ các lớp trước đó, và sau đó phải làm một số việc để hy vọng làm cho đầu ra y mũ gần với giá trị thực tế y. Vì vậy, hãy để tôi che các nút ở bên trái trong một giây. Vì vậy, từ góc độ của lớp ẩn thứ ba này, nó nhận được một số giá trị. Hãy gọi chúng là A21, A22, A23. Và A24. Nhưng các giá trị này cũng có thể là các đặc trưng x1, x2, x3, x4. Và nhiệm vụ của lớp ẩn thứ ba là lấy các giá trị này và tìm cách ánh xạ chúng tới y mũ. Vì vậy, bạn có thể tưởng tượng việc thực hiện hạ gradient để các tham số này W3, B3, cũng như có thể W4, B4, và thậm chí W5, B5 có thể đang cố gắng học các tham số đó. Vì vậy mạng thực hiện tốt việc ánh xạ từ các giá trị tôi đã vẽ bằng màu đen ở bên trái đến các giá trị đầu ra y mũ. Nhưng bây giờ, hãy mở lại phần bên trái của mạng. Mạng cũng đang điều chỉnh các tham số W2, B2 và W1, B2. Và khi các tham số này thay đổi, các giá trị A2 này cũng sẽ thay đổi. Vì vậy, từ góc độ của lớp ẩn thứ ba, các giá trị đơn vị ẩn này luôn thay đổi.
và do đó nó gặp phải vấn đề dịch chuyển hiệp biến mà chúng ta đã nói đến ở slide trước. Vậy chuẩn hóa theo batch làm gì là nó làm giảm lượng mà phân phối của các giá trị đơn vị ẩn này thay đổi xung quanh. Và nếu chúng ta vẽ biểu đồ phân phối của các giá trị đơn vị ẩn này, có thể đây là về mặt kỹ thuật, chúng ta chuẩn hóa các Z. Vì vậy, đây thực sự là Z21 và Z22. Và nó sẽ vẽ biểu đồ hai giá trị thay vì 4 giá trị để chúng ta có thể hình dung nó trong 2D. Chuẩn hóa theo batch nói rằng các giá trị cho Z21 và Z22 có thể thay đổi, và thực sự chúng sẽ thay đổi khi mạng neuron cập nhật các tham số ở các lớp trước đó. Nhưng điều mà chuẩn hóa theo batch đảm bảo là bất kể nó thay đổi như thế nào, giá trị trung bình và phương sai của Z21 và Z22 sẽ không đổi. Vì vậy, ngay cả khi các giá trị chính xác của Z21 và Z22 thay đổi, giá trị trung bình và phương sai của chúng ít nhất sẽ giữ nguyên, chẳng hạn như trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1, hoặc không nhất thiết phải là trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1, mà là bất kỳ giá trị nào được chi phối bởi beta 2 và gamma 2, mà nếu mạng neuron chọn, có thể buộc nó phải có trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1 hoặc thực sự bất kỳ giá trị trung bình và phương sai nào khác. Nhưng những gì điều này làm là nó giới hạn mức độ mà việc cập nhật các tham số ở các lớp trước đó có thể ảnh hưởng đến phân phối giá trị mà lớp thứ ba hiện đang thấy, và do đó phải học. Và vì vậy, chuẩn hóa theo batch làm giảm vấn đề thay đổi giá trị đầu vào. Nó thực sự làm cho các giá trị này trở nên ổn định hơn để các lớp sau của mạng neuron có nền tảng vững chắc hơn để đứng. Và mặc dù phân phối đầu vào thay đổi một chút, nó thay đổi ít hơn. Và những gì điều này làm là ngay cả khi các lớp trước đó tiếp tục học, mức độ mà điều này buộc các lớp sau phải thích ứng với các lớp trước đó của nó sẽ giảm. Hoặc nếu bạn muốn, nó làm suy yếu sự kết hợp giữa những gì các tham số của lớp trước phải làm và những gì các tham số của lớp sau phải làm. Và do đó, nó cho phép mỗi lớp của mạng tự học, bạn biết đấy, độc lập hơn một chút so với các lớp khác. Và đây là tác dụng của việc tăng tốc độ học trong toàn bộ mạng. Vì vậy, tôi hy vọng điều này mang lại một số trực giác tốt hơn. Nhưng điều quan trọng là chuẩn hóa theo batch có nghĩa là, đặc biệt là từ góc độ của một trong những lớp sau của mạng neuron, các lớp trước đó không bị dịch chuyển nhiều vì chúng bị giới hạn để có cùng giá trị trung bình và phương sai. Và vì vậy, điều này làm cho công việc học tập ở các lớp sau dễ dàng hơn. Hóa ra chuẩn hóa theo batch có một tác dụng thứ hai. Nó có một hiệu ứng điều chuẩn regularization nhẹ. Vì vậy, một điều không trực quan của chuẩn hóa theo batch là mỗi mini batch, tôi sẽ nói mini batch XT, có các giá trị GT, có các giá trị GL, được điều chỉnh theo giá trị trung bình, và phương sai được tính toán chỉ trên một mini batch đó. Bây giờ, vì giá trị trung bình và phương sai được tính toán chỉ trên mini batch đó thay vì được tính toán trên toàn bộ tập dữ liệu, giá trị trung bình và phương sai đó có một chút nhiễu trong đó vì nó chỉ được tính trên mini batch của bạn, chẳng hạn như 64 hoặc 128, hoặc có thể là 256 hoặc nhiều hơn các ví dụ huấn luyện. Vì vậy, bởi vì giá trị trung bình và phương sai có một chút nhiễu vì nó được ước tính chỉ với một mẫu dữ liệu tương đối nhỏ. Quá trình điều chỉnh tỷ lệ đi từ GL đến Z ngã L. Quá trình đó cũng có một chút nhiễu vì nó được tính toán bằng cách sử dụng giá trị trung bình và phương sai hơi nhiễu. Vì vậy, tương tự như dropout, nó thêm một số nhiễu vào các kích hoạt của mỗi lớp ẩn. Cách dropout thêm nhiễu là nó lấy một đơn vị ẩn và nhân nó với một xác suất nào đó và nhân nó với một xác suất nào đó. Và vì vậy dropout thêm nhiễu nhân vì nó đang nhân với 0 hoặc 1. Trong khi đó, chuẩn hóa theo batch có nhiễu nhân vì chia tỷ lệ theo độ lệch chuẩn cũng như nhiễu cộng vì nó đang trừ đi giá trị trung bình. Ở đây, các ước tính về giá trị trung bình và độ lệch chuẩn là nhiễu, và do đó, tương tự như dropout, chuẩn hóa theo batch do đó có hiệu ứng điều chuẩn nhẹ. Bởi vì bằng cách thêm nhiễu vào các đơn vị ẩn đang buộc các đơn vị ẩn ở phía sau không phụ thuộc quá nhiều vào bất kỳ một đơn vị ẩn nào. Và do đó tương tự như dropout, điều này thêm nhiễu vào các lớp ẩn và do đó có hiệu ứng điều chuẩn rất nhỏ. Vì nhiễu được thêm vào là khá nhỏ, đây không phải là một hiệu ứng điều chuẩn lớn và bạn có thể chọn sử dụng chuẩn hóa theo batch cùng với dropout.
Và bạn có thể sử dụng chuẩn hóa theo batch cùng với dropout nếu bạn muốn hiệu ứng điều chuẩn mạnh hơn của dropout. Và có lẽ một hiệu ứng hơi không trực quan khác là nếu bạn sử dụng kích thước mini batch lớn hơn, phải không? Vì vậy, nếu bạn sử dụng kích thước mini batch là ở 512 thay vì 64 bằng cách sử dụng kích thước mini batch lớn hơn, bạn đang giảm nhiễu này và do đó cũng giảm hiệu ứng điều chuẩn này. Vì vậy, đó là một thuộc tính kỳ lạ của dropout. Đó là bằng cách sử dụng kích thước mini batch lớn hơn, bạn giảm hiệu ứng điều chuẩn. Nói như vậy, tôi sẽ không thực sự sử dụng chuẩn hóa theo batch như một bộ điều chuẩn. Đó thực sự không phải là mục đích của chuẩn hóa theo batch. Nhưng đôi khi nó có tác dụng bổ sung này hoặc tác dụng không mong muốn đối với thuật toán học của bạn. Nhưng thực sự đừng chuyển sang chuẩn hóa theo batch như một bộ điều chuẩn. Sử dụng nó như một cách để chuẩn hóa các kích hoạt đơn vị ẩn của bạn và do đó tăng tốc độ học. Và tôi nghĩ rằng điều chuẩn là một tác dụng phụ gần như không mong muốn. Vì vậy, tôi hy vọng điều đó mang lại cho bạn trực giác tốt hơn về những gì chuẩn hóa theo batch đang làm. Trước khi chúng ta kết thúc cuộc thảo luận về chuẩn hóa theo batch, có một chi tiết nữa tôi muốn đảm bảo rằng bạn biết. Đó là chuẩn hóa theo batch, xử lý dữ liệu theo từng mini batch một. Nó tính toán giá trị trung bình và phương sai trên các mini batch. Vì vậy, tại thời điểm kiểm tra, bạn đang cố gắng đưa ra dự đoán, cố gắng đánh giá mạng Neuron. Bạn có thể không có một mini batch các ví dụ, bạn có thể đang xử lý từng ví dụ một. Vì vậy, tại thời điểm kiểm tra, bạn cần phải làm một cái gì đó hơi khác một chút để đảm bảo dự đoán của bạn có ý nghĩa. Trong video tiếp theo, và cuối cùng về chuẩn hóa theo batch,